Chào các bạn, mình đã có những video nói về những giảng thuật của diện chẩn như là 12 động tác xoa mặt, chà mặt bằng khăn nóng, quay cổ tay, gạch mặt, vòng tròn sinh địa, 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết. Thì hôm nay mình sẽ bổ sung thêm bài ngũ hành tương sinh. Thì trong chữa bệnh bằng diện chẩn bao giờ chúng ta cũng bắt đầu từ những cái giảng thuật. Thí dụ như trước hết chúng ta sẽ cào đầu, gạch mặt nhằm kích thích não. Sau đó chúng ta sẽ đánh 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết, ngũ hành tương sinh. Vậy thì ngũ hành tương sinh là gì và vì sao chúng ta phải thực hiện ngũ hành tương sinh? Thì chúng ta biết là vạn vật trên trái đất này đều được sinh ra từ 5 yếu tố cơ bản là kim, mộc, thủy, hỏa, thổ, gọi là thuyết ngũ hành. Thì thuyết ngũ hành nó gồm có những quy luật tương sinh, tương khắc, phản sinh, phản khắc. Thì tương sinh tương khắc là sự chuyển hóa qua lại giữa trời, đất để tạo ra cái sự sống của vạn vật. Thì tương sinh tương khắc nó luôn tồn tại song hành với nhau, có sinh là phải có khắc. Thì hôm nay á, mình chỉ đề cập đến quy luật tương sinh. Thì trong vạn vật, tương sinh nó được tạo thành một vòng tròn khép kín, bắt đầu từ mộc, hỏa, thổ, kim, thủy. Mộc sinh ra hỏa, hỏa sinh ra thổ, thổ sinh ra kim, kim sinh ra thủy và thủy sinh trở lại mộc. Trong cơ thể thì can mộc sinh tâm hỏa sinh tỳ thổ sinh phế kim sinh thận thủy. Vậy thì trong chữa bệnh, lý do gì chúng ta phải đánh ngũ hành tương sinh? Thì vào khoảng năm 2010, một học trò của thầy Bùi Quốc Châu là thầy Vương Công Minh. Thầy là một người giỏi về máy tính. Do đó mà trong cái quá trình làm những cái ứng dụng trên máy tính dùng cho diện chẩn á, khi đưa những cái phát đồ chữa bệnh lên máy tính á, thì thầy vô tình thầy thấy có một cái sự trùng lập giữa những cái phác đồ trị bệnh. Thì chúng ta biết là trong những cái phác đồ mà chữa bệnh bằng diện chẩn á, thì nó có những cái phác đồ mà nó sẽ có cái sự lặp đi lặp lại của một số những cái huyệt cơ bản. Những cái huyệt cơ bản đó nó thể hiện những cái nội tạng trong cơ thể, và chính từ đó mà cái ngũ hành tương sinh ra đời. Thì cái ngũ hành tương sinh này nó nhằm nâng cái tổng trạng của cơ thể lên. Thì chúng ta biết một cái tạng này nó sẽ có ảnh hưởng đến những cái tạng khác trong cơ thể. Khi một tạng suy yếu, nó sẽ kéo theo những cái tạng khác cũng bị ảnh hưởng. Và khi cái tạng đó nó khỏe mạnh lên thì những cái tạng khác nó cũng được phục hồi, nó cũng được khỏe lên. Về kỹ thuật thì đây là một cái bài tác động vào kỹ thuật vào vùng. Do đó mà chúng ta không cần nhớ bộ huyệt. Tuy nhiên đối với những ai mà quan tâm đến diện chẩn thì đây là cái dịp mình nghĩ là các bạn sẽ học được một số huyệt cơ bản. Thì chúng ta sẽ dùng dụng cụ là cây que giò hoặc là đầu đũa inox. Chúng ta tác động vào vùng. Mỗi vùng chúng ta sẽ dùng kỹ thuật tô màu, đánh trong thời gian 30 tiếng đếm. Thì mình giới thiệu vùng thứ nhất là vùng gan. Vùng gan trong cơ thể nằm bên phải, thì nó được thể hiện trên mặt cũng ở bên phải. Bên phải đây là vùng gan. Là huyệt 50, 41 và 233. Chúng ta sẽ tô lên. Mình sẽ dùng cái cây này đánh cho các bạn dễ.
tô màu 30 tiếng đếm. Can mộc sinh tâm hỏa. Vùng thứ hai là vùng tim. Tim thì nó thể hiện ở hai bên mặt, có hai cái tam giác tim. Đây là tam giác tim gồm huyệt 60, 68 và 69. Thì để xác định cái huyệt chính là huyệt 60 của tam giác tim, chúng ta sẽ, đây là vùng cái cung xương mày, chúng ta sẽ kéo xuống qua khỏi cái bờ ngang con mắt nè, chúng ta sẽ kéo xuống. Thì ở trên sống mũi của chúng ta có huyệt 189 trên cái gò xương này nè, chúng ta sẽ kéo ra thì nó sẽ là giao điểm. Đây là huyệt 60. Chúng ta sẽ đánh cái vùng tam giác tim này 30 tiếng đếm. Trái, phải. Tâm hỏa sinh tỳ thổ. Tỳ thổ tức là vùng lách, thì nó nằm ở bên trái, Đây là tam giác lách. Chúng ta thấy giữa cánh mũi đi ra, đây là huyệt 37, 40 và 481. Tam giác lách. Chúng ta cũng đánh 30 tiếng đếm. Tỳ thổ sinh phế kim. Hai tam giác phế nằm ở hai bên sống mũi. Chúng ta chỉ cần đánh vùng tam giác nhỏ là huyệt 61, 467 và 491. Đây là tam giác phế bên trái và bên phải. Chúng ta sẽ đánh từ trên bên sườn sống mũi, chúng ta đánh ra. Bên trái, bên phải. Phế kim sinh thận thủy. Vùng thứ 5 là vùng thận. Đặc biệt vùng này nó có 3 nơi thể hiện trên khuôn mặt. Thứ nhất là tam giác thận từ huyệt số 1, số 45, cũng là tam giác thận. Thứ hai là ở trên vùng trán cũng có hai cái tam giác thận, ngay huyệt số 300 trên con mắt, trên tròng đen con mắt là chúng ta đi lên. Đây là vùng tam giác thận. Có hai cái tam giác thận nằm ở hai bên này các bạn. Đây, vùng huyệt 300. Vùng thứ 3 là vùng ngay huyệt 17, bên trái và bên phải. Đây cũng là vùng thận. Mình nhân tiện đây mình cũng nhắc lại với các bạn là huyệt 17 đặc biệt nó có chống chỉ định với cái viêm dạ dày, viêm loét dạ dày nặng. Do vậy những người bị viêm loét dạ dày khi đánh cái bộ huyệt này thì các bạn quan tâm chúng ta tránh cái huyệt 17 bên trái, chúng ta chỉ đánh bên phải thôi. Trong trường hợp này thì chúng ta chỉ tô màu nhẹ nhàng thôi,
thì có thể là không ảnh hưởng. Mình chỉ nhắc là cho những trường hợp mà chúng ta có sử dụng cái huyệt này trong những cái phác đồ thì chúng ta cần lưu ý. Thì chúng ta sẽ có thể tác động một trong 3 vùng. Vùng mà dễ đánh nhất là vùng này. Trái, phải. Chúng ta cũng có thể dùng những cái cào này nè, đánh cho nó nhanh. Đây là cây cào. Chúng ta cào cho nó nhanh. Các vùng này cũng vậy, chúng ta dùng cây cào thì nó sẽ nhanh hơn. Thì đó là 5 vùng của ngũ hành tương sinh. Thì khi mà thực hiện cái ngũ hành tương sinh này, chúng ta nhớ là khi đánh á, chúng ta nên nhẩm tên cái số huyệt. Thí dụ như đánh vùng gan, chúng ta sẽ nhẩm là 50, 41, 233, chúng ta đánh. Đối với những bạn mà không muốn nhớ tới cái tên bộ huyệt rắc rối thì các bạn nhẩm ở trong đầu gan. Khi đánh vùng gan, các bạn nhớ nhẩm trong đầu là gan. Đánh tới vùng nào thì các bạn nhẩm trong đầu cái tên của cái vùng đó. Chúng ta sẽ đánh lặp lại 2 hoặc 3 vòng. Nếu các bạn chỉ đánh 1 vòng thì các bạn lưu ý đánh kỹ. Thì thực hiện những cái giảng thuật của Diền Chẩn, chúng ta nói là để hỗ trợ trong cái việc trị bệnh. Nhưng thực tế á, có đôi khi chỉ cần sử dụng những cái giảng thuật này, thí dụ như 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết hoặc là đánh ngũ hành tương sinh này, thì bệnh đã có thể giảm được 60 đến 70%. Do vậy mà sau khi đánh xong cái ngũ hành tương sinh này thì đôi khi bệnh nó đã giảm, và do đó mà cái bước trị bệnh chính nó sẽ nhẹ nhàng hơn, đỡ vất vả hơn. Thì đối với bạn mà không có bị bệnh á, thì mình nghĩ là chúng ta khoảng 1 tuần hay là vài ba ngày gì đó, chúng ta cũng nên đánh cái bài ngũ hành tương sinh này. Để làm gì? Để chúng ta giống như dọn dẹp, chỉnh đốn lại, khởi động lại cái nội tạng của mình, khởi động lại cơ thể, như là khôi phục cho nó hoạt động được tốt hơn. Thì các bạn nhớ thực hiện cái bài này. Và mình cảm ơn các bạn đã theo dõi. Mình chúc các bạn thành công, và các bạn đừng quên đăng ký giúp mình nha. Mình xin cảm ơn các bạn.